Lợi thế của Hà Nam là cửa ngõ thủ đô về công nghiệp Hà Nam đã nấp đầy và thu hút đầu tư. FDI vẫn đang được thu hút và mở rộng nhiều khu công nghiệp, cụm công nghiệp lớn theo đường quốc lộ và tỉnh lộ. Về y tế, Hà Nam được chọn là cơ sở thứ hai của các bệnh viện trung ương như Việt Đức, bệnh viện Bạch Mai. Về du lịch và dịch vụ, Hà Nam có khu du lịch tâm linh Tam Trúc và khu thương mại, dịch vụ vui chơi giải trí đẳng cấp quốc tế của tập đoàn lớn Sun Group đặt tên là Sun World tại Hà Nam. Ninh Bình có lợi thế điểm mạnh về du lịch như du lịch Tràng An được UNESCO công nhận và nhiều khu du lịch khác, khu du lịch Tam Cốc Bích Động và khu du lịch tâm linh tín ngưỡng như chùa Bái Đính và nhà thờ đá Kim Sơn. Nam Định cũng có nhiều lợi thế và nhiều lợi thế chưa được phát huy. Về công nghiệp, những năm gần đây, Nam Định đứng top đầu trong cả nước về thu hút FDI và nộp ngân sách cho nhà nước. Những tiềm năng chưa được phát huy đó là logistics. Nam Định có đầy đủ đường sắt, đường bộ, đường thủy và hải cảng, nhưng Nam Định chưa nhìn vào lợi thế đó để phát triển. Trong bản quy hoạch phát triển kinh tế biển và tầm nhìn đến năm 2030, Nam Định có khu phát triển kinh tế biển Ninh Cơ. Về du lịch, Nam Định có du lịch biển và du lịch tâm linh tín ngưỡng, nhưng Nam Định mới chỉ phát triển du lịch tâm linh nhưng bỏ qua du lịch tín ngưỡng. Nam Định có rất nhiều nhà thờ lớn mang phong cách châu Âu pha trộn với nét văn hóa đặc trưng của Việt Nam. Trên cơ sở định hướng của Bộ Chính trị, Ban Bí thư Chính phủ đã nghiên cứu hoàn thiện kỹ lưỡng đa chiều với tư duy đổi mới, từ đó đề xuất các nguyên tắc tổ chức sắp xếp tổ chức lại các cấp xã hiện nay thành các cấp xã mới. Cụ thể, cả nước sẽ sắp xếp tổ chức lại các cấp xã hiện nay theo hướng bỏ cấp trung gian là cấp huyện, hình thành các cấp xã mới gồm xã, phường và đặc khu. Như vậy không còn loại hình đơn vị hành chính thành phố thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, thị xã, quận, huyện, thị trấn. Dự thảo luật tổ chức chính quyền địa phương sửa đổi quy định giải thể các đơn vị hành chính cấp huyện, quận, thành phố thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, thị xã, thị trấn từ ngày 1 tháng 7. Trong 8 năm, tỉnh, thành phố trực thuộc tỉnh có nhiều tỉnh dẫn đầu về số lượng đô thị hiện nay như Quảng Ninh, Bình Dương có 5 đơn vị, tiếp đến là tỉnh Kiên Giang và tỉnh Thái Nguyên. Một số tỉnh, thành phố trực thuộc tỉnh thành lập lâu đời như Đà Lạt năm 1893, Nam Định năm 1921, Vinh năm 1963, Việt Trì năm 1962. Ngược lại, thành phố Thủy Nguyên Hải Phòng, Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu, Hoa Lư Ninh Bình, Đông Triều Quảng Ninh đều vừa được thành lập. Các tỉnh thành có nhiều cấp huyện nhất là Hà Nội với 30 đơn vị, tiếp đó là Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh và Nghệ An. Việc tổ chức chính quyền địa phương hai cấp hướng tới mục tiêu cao nhất là phát triển đất nước, mở rộng không gian phát triển cho các tỉnh thành mới, phát huy vai trò dẫn dắt của các vùng độc lực của các vùng hành lang kinh tế cực tăng trưởng. Quyết định của chính phủ nêu nguyên tắc ưu tiên sắp xếp các đơn vị miền núi đồng bằng với các đơn vị hành chính có biển, kết hợp hài hòa hợp lý với các đơn vị hành chính có vị trí liền kề gắn với yêu cầu định hướng phát triển để hỗ trợ lẫn nhau cùng thúc đẩy phát triển kinh tế sau sắp xếp và yêu cầu định hướng phát triển nhanh bền vững của đất nước trong giai đoạn mới. Cùng với đó, nhà nước ưu tiên bố trí các khu thương mại tự do, khu công nghiệp, đô thị, cảng biển, logistics, hồ chứa nước, đập thủy điện trong phạm vi một đơn vị hành chính cấp xã đều thuận lợi trong quản lý nhà nước. Sáp nhập 34 tỉnh thành, trong đó hợp nhất tỉnh Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, lấy tên là tỉnh Ninh Bình làm trung tâm chính trị hành chính, sẽ đặt tại Ninh Bình hiện nay. Trong bối cảnh Việt Nam đẩy mạnh tinh gọn bộ máy hành chính và phát triển kinh tế vùng, để phát triển kinh tế xã hội và vùng đồng bằng sông Hồng, thúc đẩy, nâng cao năng lực cạnh tranh và khẳng định nằm ở trung tâm đồng bằng sông Hồng, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình không chỉ có vị trí địa lý chiến lược mà còn chia sẻ nhiều điểm tương đồng về văn hóa lịch sử, kinh tế xã hội. Việc hợp nhất 3 tỉnh mở ra cơ hội xây dựng một vùng kinh tế trọng điểm, năng động và bền vững với diện tích gần 4.000 km² và dân số hơn 5 triệu người. Khu vực này sẽ có thị trường lao động lớn, sức mua nội địa mạnh và tiềm năng khai thác tài nguyên
hiệu quả. Đây là nền tảng quan trọng để thu hút đầu tư nước ngoài và phát triển các khu vực công nghiệp, công nghệ cao và hình thành chuỗi giá trị liên kết sản xuất và phân phối. Hạ tầng giao thông khu vực Hợp Nhất đã được mở rộng với quốc lộ 1A, đường sắt Bắc Nam, cao tốc Bắc Nam, thúc đẩy hàng hóa mà còn tạo điều kiện cho sự phát triển của các trung tâm logistics liên tỉnh. Nhờ đó, toàn vùng có thể trở thành cầu nối chiến lược miền núi Bắc Bộ, duyên hải Bắc Bộ cũng như giữa các tỉnh Trung Bộ và thủ đô Hà Nội. Các địa phương sẽ bổ trợ cho nhau, hình thành một cấu trúc kinh tế đa dạng và linh hoạt. Hà Nam đang nổi lên với công nghiệp, chế biến, chế tạo, đào tạo nhân lực y tế chất lượng cao. Ninh Bình phát triển mạnh về du lịch, dịch vụ, còn Nam Định có thế mạnh là công nghiệp nhẹ và đào tạo nhân lực, logistics và kinh tế biển. Khi liên kết hiệu quả bổ sung này sẽ tạo ra chuỗi giá trị liên hoàn, nâng cao năng lực sản xuất và hiệu quả kinh tế. Việc hợp nhất 3 tỉnh giúp tinh giảm bộ máy hành chính, tối ưu chi phí quản lý và tạo điều kiện thuận lợi cho cải cách. Thống nhất đẩy nhanh tiến độ dự án trọng điểm, đồng thời hạn chế sự chồng chéo trong quy hoạch và điều hành tổng thể. Hợp nhất không chỉ là nâng cao hiệu quả sử dụng tài nguyên mà còn thúc đẩy ngành công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đưa khu vực trở thành động lực kinh tế mới của vùng đồng bằng sông Hồng. 3 tỉnh Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình đều nằm trong vùng văn hóa đồng bằng Bắc Bộ, cái nôi của nền văn minh lúa nước. Sự tương đồng về phong tục, tín ngưỡng, ngôn ngữ và sinh hoạt cộng đồng là yếu tố thuận lợi khi xét đến việc hợp nhất. Nam Định nổi bật với truyền thống hiếu học, nông nghiệp và công nghiệp dệt may và bề dày lịch sử văn hóa. Hà Nam với thế mạnh phát triển công nghiệp, y tế, giáo dục chất lượng cao nhưng vẫn giữ được những giá trị văn hóa với nhiều giải thưởng du lịch thế giới như điểm đến du lịch mới nổi hàng đầu châu Á, điểm đến văn hóa địa phương hàng đầu thế giới. Ninh Bình lại là điểm sáng du lịch văn hóa sinh thái với di sản Tràng An được UNESCO công nhận, có không gian lý tưởng để phát triển. Khi hợp nhất, các giá trị này được nâng tầm nhờ sự đầu tư đồng bộ và quy hoạch văn hóa. Vùng, việc kết nối các di sản, lễ hội, làng nghề truyền thống và các tuyến du lịch liên tỉnh sẽ góp phần quảng bá bản sắc văn hóa vùng rộng rãi. Đồng thời, một đơn vị hành chính lớn có tiềm lực sẽ có khả năng bảo tồn và phát triển các giá trị văn hóa phi vật thể một cách hệ thống và chuyên nghiệp hơn. Khi hợp nhất, cơ hội hình thành phát triển bản sắc văn hóa vùng đặc trưng với sự hội tụ giao thoa giữa tinh hoa của 3 tỉnh. Điều này có thể tạo ra một thương hiệu văn hóa mới, nâng cao vị thế của vùng trong bản đồ văn hóa quốc gia và thu hút du lịch cũng như đầu tư vào lĩnh vực sáng tạo. Hợp nhất Hà Nam, Nam Định và Ninh Bình không chỉ là việc sát nhập địa giới hành chính đơn thuần mà là một chiến lược phát triển dài hơi, đòi hỏi tầm nhìn và sự đồng thuận của xã hội và năng lực thực thi bài bản. Với không gian tiềm năng và nguồn nhân lực to lớn về lịch sử, văn hóa, kinh tế, xã hội, tỉnh mới hợp nhất có cơ hội vươn lên trở thành hình mẫu cho quản trị hiệu quả và tăng trưởng toàn diện, triển khai đúng hướng. Hợp nhất để mở rộng một kỷ nguyên phát triển mới cho khu vực đồng bằng sông Hồng, nơi kết tinh của truyền thống đổi mới và khát vọng vươn lên. Đây chính là thời điểm thích hợp để định hình một trung tâm kinh tế văn hóa vùng mạnh mẽ, hiện đại và giàu bản sắc, góp phần nâng cao vị thế khu vực trong tiến trình phát triển của quốc gia.